cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev hôm 7 tháng 11 tiếp tục có bình luận đáng chú ý, tiết lộ lý do chủ chốt khiến Moscow quyết định phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Cùng ngày, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết ông sẽ đích thân gặp người dân để giải quyết các vấn đề phát sinh liên quan đến lệnh động viên một phần. Trước những cáo buộc từ Mỹ, Triều Tiên bác bỏ mạnh mẽ việc cung cấp vũ khí cho Nga. Ngoài những diễn biến trên chiến trường Ukraine, việc khi nào nước này chính thức trở thành thành viên của Liên minh châu Âu vẫn là vấn đề được cộng đồng quốc tế quan tâm. Mới đây, một quan chức EU đã tiết lộ thời gian Ukraine sẽ hoàn tất quy trình gia nhập khối. Đáp lại, Nga nói EU sẽ tan rã trước khi kết nạp Ukraine. Hôm nay, mùng 8 tháng 11, hàng triệu cử tri Mỹ sẽ bắt đầu đi bỏ phiếu cho cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ. Ngay vào ngày hôm trước, một tỷ phú Nga, người được mệnh danh là đầu bếp của tỷ phú Putin, đã thừa nhận từng can thiệp vào bầu cử Mỹ và sẽ tiếp tục làm điều này. Trong khi đó, Elon Musk kêu gọi cử tri Mỹ bầu cho Đảng Cộng Hòa. Một số thông tin đáng chú ý khác, cựu Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in muốn trả cặp quốc quyền Triều Tiên tặng. Phần cuối chương trình như thường lệ sẽ là những câu chuyện văn hóa thú vị và ý nghĩa. Hôm nay hãy cùng chúng tôi đến tham quan triển lãm về biến đổi khí hậu và gìn giữ bản sắc văn hóa tại thủ đô Lagos của Nigeria. Và sau đó là làng văn hóa Katara ở Qatar trước thềm World Cup 2022. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang trở lại chương trình Thế giới hôm nay. Kể từ khi xung đột nổ ra, Nga đã nhiều lần nói về nguyên nhân khiến nước này quyết định mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Đó là muốn phi quân sự hóa quốc gia láng giềng. Tuy nhiên, trong phát biểu hôm qua, mùng 7 tháng 11, cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev đã tiết lộ lý do chủ chốt buộc Moscow có bước đi như hiện nay. Đăng tải dòng chia sẻ trên mạng xã hội VKontakte của Nga, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Quốc gia Nga, ông Dmitry Medvedev cho biết, lời đe dọa nối lại chương trình hạt nhân của Ukraine là một trong những lý do buộc Nga triển khai các hoạt động quân sự ở nước này. Ông Medvedev viết, Ukraine hiện đang thể hiện thái độ cay đắng vì phải từ bỏ kho vũ khí hạt nhân được thừa kế sau khi Liên Xô sụp đổ. Theo vị quan chức, Kiev đã buộc đưa ra quyết định này trước áp lực khắc nghiệt của Washington. Cựu Tổng thống Nga viện dẫn, tất cả các đời Tổng thống Ukraine, từ ông Leonid Kravchuk đến người đương nhiệm Volodymyr Zelensky, đều mô tả việc từ bỏ kho vũ khí hạt nhân là một bước đi ép buộc. Ông Medvedev cũng khẳng định rằng Kiev luôn thể hiện mong muốn sử dụng vũ khí hạt nhân để chống lại Nga. Ukraine đã ám chỉ điều này rất rõ ràng, họ đe dọa nối lại chương trình hạt nhân và đó là một trong những lý do chủ chốt khiến Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Cựu Tổng thống Nga nêu rõ, Ukraine đã giao nộp kho vũ khí hạt nhân theo bản ghi nhớ Budapest năm 1994 để đổi lấy cam kết hỗ trợ từ Mỹ, Anh và Nga trong trường hợp nước này bị tấn công. Cả ba cường quốc cũng tuyên bố sẽ không tấn công Ukraine. Tuy nhiên, theo quan chức Nga, bản giao ước này đã bị hủy hoại bởi chiến lược mở rộng về phía đông của NATO, vốn bị Moscow coi lại mối đe dọa đến lợi ích sống còn của nước này. Đáng chú ý, sau khi xung đột nổ ra hồi cuối tháng 2, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã phát đi tín hiệu rằng Kiev sẵn sàng đảo ngược quyết định từ bỏ vũ khí hạt nhân. Mặc dù đã hoàn thành từ tuần trước, nhưng đến nay, lệnh động viên một phần ở Nga vẫn còn nhiều vấn đề tồn đọng, để lại cho người dân nước này những lo ngại. Để giải quyết thực trạng này, Tổng thống Nga Vladimir Putin dự định sẽ đích thân gặp trực tiếp người dân và giải đáp những thắc mắc của họ về công tác huy động lính dự bị. Thông tin vừa được trang RT đăng tải. Theo trang RT, cuộc gặp gỡ giữa Tổng thống Putin và người dân sẽ diễn ra trong chuyến thăm của nhà lãnh đạo đến tỉnh Tverskaya, miền trung nước Nga vào cuối tuần này. Trao đổi với thống đốc tỉnh Igor Brodenia hôm 7 tháng 11, ông Putin nhấn mạnh rằng người dân cần được lắng nghe và ông muốn nhận được phản hồi từ họ liên quan đến việc huy động lực lượng dự bị. Bên cạnh đó, ông chủ Điện Kremlin còn chỉ đạo các ban ngành chức năng khẩn trương thu thập dữ liệu về các vấn đề phát sinh trong quá trình thực hiện lệnh động viên. Tuần trước, Tổng thống Putin đã thông báo Nga hoàn tất lệnh động viên một phần. Theo Bộ Quốc phòng Nga, nước này đã đặt mục tiêu huy động 300.000 lính dự bị. Một số thông tin đáng chú ý khác về xung đột Nga-Ukraine. Mới đây, Triều Tiên đã lên tiếng bác bỏ cáo buộc của Mỹ cho rằng nước này cung cấp khí tài quân sự và đạn pháo cho Nga sử dụng trong cuộc xung đột ở Ukraine.
Bình Nhưỡng đồng thời khẳng định hoàn toàn không có kế hoạch cho việc này. Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA dẫn lời quan chức Bộ Quốc phòng nước này hôm 8 tháng 11 cho biết, việc Triều Tiên gửi đạn pháo cho Nga là thông tin sai lệch do Mỹ tung ra. Chúng tôi coi đó là một động thái nhằm bôi xấu hình ảnh của Triều Tiên trên trường quốc tế bằng cách viện dẫn các nghị quyết trừng phạt bất hợp pháp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc chống lại Triều Tiên. Vị quan chức nhấn mạnh, Bình Nhưỡng chưa bao giờ giao dịch vũ khí với Nga và không có kế hoạch cho việc này trong tương lai. Hiện Mỹ chưa bình luận về phát ngôn trên. Tuần trước, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby nói rằng Washington có thông tin cho thấy Bình Nhưỡng đang bí mật cung cấp lượng đạn pháo lớn cho chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow ở Ukraine. Những lô hàng được vận chuyển đến Nga dưới vỏ bọc được gửi từ Trung Đông hoặc Bắc Phi thay vì Triều Tiên. Sau khi xung đột ở Đông Âu nổ ra, Triều Tiên vẫn duy trì quan hệ chặt chẽ với Nga và là một trong số ít quốc gia công nhận nền độc lập của các khu vực ly khai ở Ukraine. Nước này đồng thời bày tỏ công khai ủng hộ việc Nga tuyên bố sáp nhập vùng lãnh thổ của Ukraine. Bên cạnh mục tiêu đẩy lùi lực lượng Nga ra khỏi vùng lãnh thổ đất nước, Ukraine còn đang mong muốn được trở thành thành viên của Liên minh châu Âu EU và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương. Bình luận về vấn đề này, mới đây một quan chức EU đã đưa ra khoảng thời gian mà Ukraine có thể hoàn tất quy trình gia nhập khối. Trong cuộc phỏng vấn với tờ Wiener Sonntag của Đức hôm 7 tháng 11, cao ủy phụ trách mở rộng của Liên minh châu Âu EU, ông Oliver Vahely cho biết Kiev cần phải thực hiện các bước hội nhập sâu rộng để sẵn sàng tham gia vào thị trường đơn nhất của EU và nhiều lĩnh vực quan trọng khác. Vị quan chức dự đoán toàn bộ quá trình này có thể mất đến 1 hoặc 2 năm. Ông Vahely cũng nhấn mạnh các tiêu chí xét gia nhập dành cho Ukraine giống như bất kỳ quốc gia ứng viên nào khác. Tuy nhiên, bà Olha Steganishina, Phó Thủ tướng Ukraine phụ trách về vấn đề châu Âu, nói với tờ OA rằng Ukraine không phải là một ứng cử viên thông thường khác. Theo bà Steganishina, Ukraine đã bắt đầu tiến hành các cải cách hội nhập dưới sự giám sát của EU trước khi được cấp quy chế gia nhập. Nữ quan chức tin rằng đất nước của bà có thể sớm trở thành thành viên EU khi một số quốc gia láng giềng hay những nước Baltic đã thực hiện quá trình gia nhập EU nhanh chóng. Cùng ngày, phía Nga cũng đưa ra những bình luận liên quan đến tiến trình gia nhập EU của Ukraine nhằm đáp trả lại bình luận của cao ủy phụ trách mở rộng của Liên minh châu Âu, ông Oliver Vahely. Theo hãng thông tấn TASS, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova đã đăng tải dòng chia sẻ trên Telegram với nội dung cao ủy châu Âu Oliver Vahely gần đây đã nói truyền thông Đức rằng quá trình kết nạp Ukraine vào Liên minh châu Âu EU sẽ mất nhiều năm, nhưng tôi tin EU sẽ tàn rã trước khi điều đó xảy ra. Ngoại trưởng Nga ông Sergei Lavrov trước đó từng mô tả quyết định trao tư cách ứng viên cho Ukraine của EU là một phần trong ván bài địa chính trị nhằm chống lại Nga. Hiện EU và Ukraine chưa phản hồi về thông tin trên. Ukraine đã nộp đơn xin gia nhập khối 27 quốc gia châu Âu sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở nước này hồi cuối tháng 2. Vào tháng 6, Brussels đã trao tư cách ứng viên EU cho Kiev, bước đầu tiên trong tiến trình kết nạp thành viên mới, song cũng nhấn mạnh rằng Ukraine phải tiếp tục thực hiện cải cách cần thiết, giải quyết tham nhũng và hạn chế tầm ảnh hưởng của giới tài phiệt đối với nền kinh tế đất nước. Vào thời điểm đó, Thủ tướng Bỉ Alexander De Croo đã nói rằng việc trao tư cách ứng viên cho Ukraine là một động thái mang tính biểu tượng quan trọng, thể hiện sự ủng hộ mạnh mẽ dành cho Kiev trong bối cảnh nước này đang xung đột với Nga. Cùng ngày, tờ The Sun của Anh đưa tin HMS Victorious, một trong 4 tàu ngầm hạt nhân thuộc lớp Vanguard của Hải quân Anh, mới đây đã buộc phải hủy bỏ nhiệm vụ sau khi bị hư hại do hỏa hoạn. Theo nguồn tin, vụ cháy trên tàu ngầm hạt nhân HMS Victorious xảy ra cách đây 6 tuần khi nó đang trên biển Đại Tây Dương. Tuy nhiên, thông tin mới được Bộ Quốc phòng Anh công bố hôm 7 tháng 11. Vào thời điểm đó, toàn bộ phi hành đoàn hơn 130 người đã rất khó khăn để dập lửa trên tàu HMS Victorious, đang được trang bị tên lửa liên lục địa Trident II có tầm bắn hơn 7.400 km. Nguyên nhân là do sự cố trong hệ thống chuyển đổi xoay chiều sang một chiều để dùng cho nhiều hệ thống trên tàu ngầm. Do hư hại, HMS Victorious sau đó đã trở về căn cứ HMNB Cryder ở Faslane, Scotland. Phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Anh cho biết HMS Victorious vào thời điểm xảy ra sự cố đang trên đường đến Mỹ chuẩn bị tập trận. Qua đó phủ nhận thông tin con tàu đang thực hiện nhiệm vụ tuyệt mật mà truyền thông trong nước đưa tin trước đó. Theo The Sun, tàu ngầm trên trị giá hơn 30 tỷ đô la Mỹ và đã hoạt động trong 30 năm.
Đây là một trong 4 tàu ngầm hạt nhân thuộc lớp Vanguard của Hải quân Anh, có nhiệm vụ thực hiện các chuyến tuần tra răn đe hạt nhân trên biển. Những tàu ngầm này dự kiến sẽ được thay thế bằng các tàu ngầm hạt nhân mới lớp Dreadnought vào những năm 2030, một phần của chương trình mua sắm trị giá gần 36 tỷ đô la Mỹ của chính phủ Anh. Tiếp nối chương trình là những thông tin nổi bật về cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ ở Mỹ. Mới đây, doanh nhân người Nga Yevgeny Prigozhin có mối liên hệ mật thiết với Tổng thống Vladimir Putin đã lên tiếng thừa nhận từng can thiệp vào các cuộc bầu cử ở Mỹ và cho biết sẽ tiếp tục làm như vậy. Ông Prigozhin được mệnh danh là đầu bếp của Putin vì những hợp đồng dịch vụ ăn uống với Điện Kremlin. Đây là lần đầu tiên doanh nhân này thừa nhận những cáo buộc mà nhiều năm qua ông đã bác bỏ. Hãng tin AP News trích dẫn lời người phát ngôn của ông Prigozhin đăng trên mạng xã hội. Chúng tôi đã, đang và sẽ tiếp tục can thiệp. Chúng tôi sẽ làm một cách cẩn trọng, chính xác, biến tấu và theo cách riêng của mình. Trước đó, doanh nhân thân thiết với Tổng thống Putin này cùng hàng chục công dân và 3 công ty Nga đã bị Washington buộc tội điều hành chiến dịch truyền thông bí mật nhằm gây bất hòa và chia rẽ dư luận Mỹ trước cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2016. Bộ Tư pháp Mỹ chỉ định luật sư Robert Mueller làm công tố viên đặc biệt để điều tra vụ việc. Những cá nhân và công ty Nga này đã bị truy tố vào năm 2018. Trong nhiều năm qua, ông Prigozhin vẫn phủ nhận can thiệp vào bầu cử Mỹ. Trước đó, ông cũng phủ nhận có mối liên hệ với lực lượng lính đánh thuê Wagner ở Nga. Nhưng vào tháng 9, ông đã chịu thừa nhận tham gia thành lập và tài trợ cho lực lượng này vào năm 2014. Hôm nay, mùng 8 tháng 11, hàng triệu người dân Mỹ sẽ bắt đầu đi bỏ phiếu để bầu lại Hạ viện và 1/3 Thượng viện trong cuộc bầu cử giữa kỳ, cùng với 36 thống đốc bang. Trong bài đăng trên mạng xã hội, ngay vào ngày hôm trước, tỷ phú Elon Musk đã lên tiếng kêu gọi cử tri Mỹ bầu cho Đảng Cộng Hòa, một động thái gây chú ý cộng đồng mạng xã hội và truyền thông. Đăng tải dòng chia sẻ trên Twitter, tỷ phú Elon Musk viết, gửi đến các cử tri có tư tưởng độc lập. Tôi tin việc chia sẻ quyền lực sẽ giúp trung hòa, hạn chế sự lấn lướt thái quá của hai đảng. Do vậy, tôi khuyến khích mọi người bỏ phiếu để Đảng Cộng Hòa kiểm soát Quốc hội Mỹ, vì Tổng thống hiện nay thuộc phe Dân Chủ. Trước đó, nhà sáng lập hãng xe điện Tesla từng nói rằng ông sẽ bỏ phiếu cho các ứng viên Đảng Cộng Hòa trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ, đồng thời khẳng định ủng hộ những chính trị gia có quan điểm trung dung ở cả hai phe. Theo ông Musk, các cử tri trung thành của Đảng Cộng Hòa và Đảng Dân Chủ sẽ khó bỏ phiếu cho đối thủ, vì vậy những cử tri độc lập mới là người quyết định kết quả. Lời kêu gọi được tỷ phú Musk đưa ra trong bối cảnh Tổng thống Mỹ Joe Biden bày tỏ quan ngại rằng Twitter sẽ lan truyền thông tin sai sự thật ra thế giới sau khi ông Musk tiếp quản mạng xã hội này và thông báo sa thải hàng loạt nhân viên công ty. Hội nghị thượng đỉnh lần thứ 27 của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP27 đã khai mạc tại Ai Cập vào ngày 6 tháng 11. Theo sau là những bài phát biểu đáng chú ý của nguyên thủ các nước trên thế giới đến tham dự sự kiện. Cũng có mặt tại COP27, Tổng thống Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE đã cam kết nỗ lực giảm lượng khí thải carbon trong các hoạt động năng lượng. Ông Al Nahyan hôm 7 tháng 11 khẳng định chính phủ UAE là nhà cung cấp năng lượng có trách nhiệm. Chúng tôi sẽ tiếp tục thực hiện vai trò đó miễn là thế giới vẫn cần dầu và khí đốt. Trong 2 tuần diễn ra COP27 tại Ai Cập, các chính phủ đã cùng thảo luận về cách ngăn chặn tình trạng biến đổi khí hậu, mặc dù hầu hết quốc gia đang còn nhiều mối lo ngại khác như cuộc xung đột tại Đông Âu, lạm phát tiêu dùng tăng cao và thiếu nguồn cung năng lượng. Hội nghị thượng đỉnh bắt đầu từ ngày 6 tháng 11. Đây là lần đầu tiên chương trình nghị sự của COP27 bàn về chủ đề gây tranh cãi, đó là vấn đề hỗ trợ các quốc gia kém phát triển khắc phục hậu quả của biến đổi khí hậu do sự nóng lên của toàn cầu gây ra. Reuters đưa tin, ở Hàn Quốc, cựu Tổng thống Moon Jae-in đang muốn trả lại cho chính phủ cặp chó Pumsan mà Triều Tiên tặng ông trước đây. Nguyên nhân là do cựu lãnh đạo gặp phải những phản ứng tiêu cực từ chính quyền Tổng thống đương nhiệm Yoon Suk Yeol. Thông báo của văn phòng cựu Tổng thống Moon Jae-in hôm 7 tháng 11 nêu rõ, dường như văn phòng Tổng thống Hàn Quốc không hài lòng khi giao quyền quản lý những cá thể thuộc giống chó Pumsan cho cựu Tổng thống Moon Jae-in. Thông báo cũng có đoạn cho biết, cựu Tổng thống Hàn Quốc sẵn sàng trao trả cặp chó quý đang được gia đình ông chăm sóc cho chính phủ nếu nhà xanh có kế hoạch quản lý tốt hơn. 2 con chó giống Pumsan nêu trên màu trắng, gồm con đực tên Songgang và con cái tên Gomi. Lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã tặng chúng cho ông Moon Jae-in hồi tháng 9 năm 2018
khi đó là Tổng thống Hàn Quốc, sau một hội nghị thượng đỉnh liên triều ở thủ đô Bình Nhưỡng. Nổi tiếng là thông minh và trung thành, giống chó Pumsan được coi là một trong những bảo vật quốc gia và là quốc khuyển của Triều Tiên. Sau khi ông Moon rời nhiệm sở hồi tháng 5, cặp chó được đưa về tư dinh của ông ở thành phố Yangsan, tỉnh Gyeongsang, Nam. Theo luật pháp Hàn Quốc, mọi món quà mà Tổng thống nhận được trong nhiệm kỳ sẽ trở thành tài sản nhà nước và được chuyển đến Thư viện Tổng thống sau khi vị đó mãn nhiệm. Tuy nhiên, vào ngày cuối cùng của nhiệm kỳ Tổng thống, ông Moon đã ký một thỏa thuận nhận quyền quản lý 2 con chó Songkang, Gomi cùng một cún con trong số 7 đứa con của chúng, kèm theo khoản trợ cấp 1.800 đô la Mỹ một tháng. Văn phòng cựu Tổng thống Hàn Quốc cho biết khoản tiền trên chưa được chi trả do vấp phải sự phản đối từ chính quyền Tổng thống Yoon suk yeol. Trong khi đó, Nhà Xanh phủ nhận cáo buộc, đồng thời khẳng định đang thảo luận với các ban ngành chức năng về khoản trợ cấp trên. Tại thủ đô Lagos, Nigeria, sự kiện triển lãm nghệ thuật mang tên OSX thu hút các tác phẩm của hơn 120 nghệ sĩ đến từ 40 quốc gia châu Phi, cùng truyền đi thông điệp về chống biến đổi khí hậu và giữ gìn bản sắc văn hóa bản địa. Chủ đề của sự kiện năm nay có tên gọi Ai sẽ tụ tập dưới gốc cây Baobab? Khai thác trí tuệ và văn hóa châu Phi trong việc giải quyết các vấn đề từ biến đổi khí hậu cho đến khủng hoảng chính trị, kinh tế và xã hội. Một trong những tác phẩm gây chú ý là hình ảnh trình chiếu các loài thực vật, một điều hoàn toàn có thể xảy ra trong tương lai nếu con người tiếp tục gây ảnh hưởng xấu đến môi trường. Trong những căn phòng khác, khách tham quan được trang bị tai nghe thuyết minh, theo dõi những thước phim để thấy được hiện trạng thực tế của biến đổi khí hậu. Chúng tôi muốn dùng nghệ thuật và sự quan tâm của công chúng để có những cuộc nói chuyện thẳng thắn về các vấn đề chung, trong đó có biến đổi khí hậu. Nghệ thuật là cách thức hữu hiệu để thay đổi quan niệm và tầm nhìn của người dân Nigeria nói riêng và châu Phi nói chung. Kenya và khu vực Đông Phi đang trải qua đợt hạn hán tồi tệ, trong khi Ai Cập và các quốc gia Bắc Phi lại chứng kiến mưa đá và lũ quét. Ở Nigeria, hiện tượng sa mạc hóa gây cản trở sản xuất nông nghiệp. Cũng trong sự kiện ArtX năm nay, nhiều tác phẩm về văn hóa châu Phi thời đại mới được công chúng đón nhận rộng rãi. Ở kỳ FIFA World Cup 2022 sắp diễn ra, bên cạnh 8 sân vận động tổ chức các trận đấu, thì một địa điểm mà cổ động viên quốc tế khi đến Doha, Qatar không thể bỏ qua chính là làng văn hóa Qattara, khu vực trưng bày và tổ chức các sự kiện văn hóa lớn nhất thế giới với rất nhiều hoạt động hấp dẫn đang chờ đón du khách. Nằm trên bờ biển phía đông giữa Vịnh Tây và Hòn Ngọc, làng văn hóa Qattara đã sẵn sàng chào đón khách quốc tế đến Qatar theo dõi kỳ World Cup cuối năm nay. Ngôi làng là địa điểm tích hợp các cơ sở vật chất, bao gồm bãi biển, những ngọn đồi nhân tạo, hội trường, giảng đường, phòng trưng bày, nhà hàng, khách sạn, sân vườn, thánh đường Hồi giáo và nhiều dịch vụ khác. Đây cũng là nơi tổ chức các sự kiện như triển lãm, hòa nhạc và hội thảo đa văn hóa, cùng đăng cai nhiều giải đấu thể thao tầm cỡ quốc tế. Làng văn hóa Qattara là một trong những mô hình tiên phong trên thế giới, tích hợp đầy đủ các chức năng văn hóa, giá trị, du lịch và tất cả những gì du khách cần được trải nghiệm khi đặt chân đến Doha, Qatar. Chúng tôi có một bãi biển dài 1,5 km và khu đồi nhân tạo. Tất cả đã sẵn sàng cho các hoạt động chào mừng World Cup 2022. Chuỗi các hoạt động trải nghiệm kết hợp văn hóa nghệ thuật, du lịch và giải trí sẽ được tổ chức tại làng văn hóa Qattara trong suốt thời gian diễn ra World Cup từ 20 tháng 11 đến 18 tháng 12. Mới đây, ban tổ chức FIFA World Cup 2022 thông báo hơn 2,45 triệu vé xem các trận đấu đã được bán. Những hình ảnh về làng văn hóa Qattara ở Qatar vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.